Hello, xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình review cho các bạn một cái món phụ kiện khá là hay cho chiếc camera Gopro hay là cho cả điện thoại. Cái này dùng được nó rất là đa năng, dùng nhiều tính năng. Thì bình thường cái phụ kiện này thì rất nhiều bạn đã biết rồi, đó là cái mà để gắn cái Gopro vào đây và để mình có thể kẹp vào các cái vị trí để mình đặt máy quay, có thể quay đằng trước hay quay đằng sau, rất là tiện lợi. Thì nhưng mà ngoài ra thì mình mới mua thêm một cái phụ kiện này. Phụ kiện này nó để mình sử dụng với cái điện thoại các bạn. Mình sử dụng với cái điện thoại thì mình cũng có thể gắn vào điện thoại và tận dụng cái kẹp này, để mình có thể quay. Đây, mình gắn vào như này các bạn nhé. Cái phụ kiện thì nó đã đi kèm, thì nó gắn sẵn cái này một cái hệ thống để có thể xoay được này. Đấy. Thì ngoài ra mình mua thêm cái phụ kiện chân này nữa. Chân này thì để các bạn có thể gắn vào cái kẹp này, tháo cái này ra và gắn vào cái kẹp này để các bạn có thể gắn vào bờ rào hay là bất kỳ đâu để mình quay video. Đây, mình sẽ lắp nó lại nha. Đây. Đơn giản như này thôi, xoay vào. Đấy, và cái tính năng chính của nó thì mình đang muốn giới thiệu với các bạn hôm nay là mình gắn vào nó để mình đặt trên xe hơi. Mình đặt trên xe hơi như này các bạn. Đấy, mình đặt trên xe để mình quay giống như là mình muốn camera hành trình ấy, nhưng mình tận dụng cái điện thoại. Hiện tại như cái xe của mình đây thì nó sẽ bị hơi chạm, nhưng mà mình vẫn có một cái cách khác để mình xử lý nó. Mình sẽ gọi xe nha. Đây thì với cái này thì nó có hai cái nối với nhau. Mình sẽ tháo cái bộ phận đằng sau ra và mình nối trực tiếp nó. Tháo ra này. Đây nó có một cái phụ kiện ở đằng phía sau này, xoay nó ra, không cần dùng đến nó nữa. Có thể gắn cái này vào đây để cho nó khỏi bắt. Rồi, và mình sẽ phải lấy cái phụ kiện này nữa. Cái này bỏ đi, mình sẽ gắn trực tiếp cái phụ kiện này vào đây. Đấy, nó sẽ hạ thấp cái này xuống cho mình và nó cũng bớt bị lỏng lẻo hơn. Đấy, chặt rồi. Đấy, bây giờ mình sẽ lắp trực tiếp cái này vào đây. Đấy, lắp trực tiếp vào đây, cho lên đây là vừa rồi. Đấy, thì cái thiết bị này nhé các bạn nhé, mình đây các bạn xem, đã gắn nó trực tiếp lên xe đây rồi. Đấy, nó lên xe hơi đây rồi. Đấy, mình gắn nó lên đây rồi, và bây giờ mình sẽ làm một cái việc nữa là mình gắn nó vào đây. Nó vẫn đang bị vướng. Mình cái này thì nó thể xoay được lại các bạn này, xoay được lại để mình tăng cái độ cao cho nó lên. Một chút để mình tìm cách để điều chỉnh cái này nhá.
là khít rồi, và nếu mà cần thì mình sẽ chỉnh thêm cái này nó dày lên một chút nữa, nó sẽ không bị mắc các bạn. Ok cái này. Dụng đủ hai cái nhé. Đấy, đây được nó rồi. Đã gắn xong. Đây là cái phụ kiện mà để mình tận dụng cái điện thoại để mình quay video. Đấy. Bây giờ mình sẽ thử luôn cho các bạn xem nha. Cái này bây giờ mình sẽ chỉnh được góc các bạn nới ra để chỉnh thôi cho nó không bị. Đấy. Đây là góc đẹp rồi, góc rất là đẹp, và nhìn đến một chút cái đầu xe thôi, nếu mà muốn chỉnh cũng được. Chỉnh đi một chút nữa nha. Hết toàn bộ cái đầu xe rồi, rất là ổn, góc rất là đẹp giữa tâm xe. Và mình quay này, và mình di chuyển các bạn nhé. Nó sẽ hơi rung một chút xíu khi mà đi số thấp, và nếu mà đi ổn định thì nó cũng bớt rung hơn. Để mình có thể gắn làm cái camera hành trình, tận dụng cái điện thoại và một vài cái phụ kiện. Ok, cũng rất là ổn các bạn ạ. Sẽ tìm cách để chống rung nó thêm chút nữa là được thôi. Cơ bản là đây là phụ kiện lắp thêm và cũng khá là ổn. Nó hơi rung một chút, chắc chắn là phải khắc phục cái chống rung này. Ok thì clip review cho cái phụ kiện cho điện thoại để làm camera hành trình của mình đây kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn theo dõi clip. Nếu thấy hay like, share, đăng ký ủng hộ kênh của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Ok thì đây mình đã gắn lại, mình xoay đảo cái đầu của cái kẹp để cho cái điện thoại nó không bị chạm vào gương. Thì ở cái đi ở mặt tốc bình thường này thì nó độ rung của nó không đáng kể, chấp nhận được. Nhưng lúc mà mình ga lên thì nó khá là rung, và vì nó là cái điện thoại nó chống rung không được tốt lắm. Đấy, đây là độ đứng im này. Các bạn thấy là cái biển xe nó rung lên đằng trước. Quay thử. Đặc biệt lúc ga lên thì nó rung khá là mạnh vì nó bị cái khoảng cách này. Đấy. Nên là cái này nếu mà gắn Gopro thì nó chống rung, hoặc là những cái điện thoại nào chống rung tốt ấy, thì mình nghĩ không sao. Của mình là XS Max, iPhone XS Max, và nó hơi rung. Ok thì clip review các bạn cái phụ kiện để gắn lên ô tô này. Đây các bạn có thể tìm mua trên Shopee mà rất là nhiều, để có thể gắn điện thoại vào làm quay video hay là camera hành trình trong các cái chuyến đi mà các bạn muốn quay phim độ nét cao mà phải dùng đến điện thoại, thì các bạn có thể dùng cách này. Rồi
Rồi, cảm ơn các bạn đã clip. Nếu thấy hay, like, share, đăng ký để ủng hộ kênh của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn những clip tiếp theo. Tạm biệt tất cả các bạn.